Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Đầu tiên khi nhắc đến Brazil, bạn sẽ nghĩ ngay đến điều gì? Comment xuống bên dưới cho mọi người biết nhé. Nhắc đến Brazil, chúng ta sẽ nghĩ ngay đến những trận cầu đỉnh cao, những cảnh quan thiên nhiên đẹp đẽ, những lễ hội đường phố với vũ điệu samba đặc sắc. Tất cả những yếu tố đó đã thu hút hàng triệu du khách từ khắp nơi trên thế giới đến với Brazil mỗi năm. Tuy nhiên, Brazil cũng có chứa đựng những điều có một không hai, khiến cho phần còn lại của thế giới phải sốc. Những thứ tưởng chừng như bình thường với mọi người, thì khi đến với đất nước này, nó lại trở thành cực kỳ tồi tệ. Vậy còn những điều thú vị gì mà chúng ta chưa biết về xứ sở này? Hãy cùng Thế giới hôm nay tìm hiểu về 15 điều điên rồ chỉ tồn tại ở Brazil nhé! 15. Làng ế chồng. Nữ nhi quốc Nova do Cordeiro ở Brazil nhìn đâu thì cũng chỉ thấy chị em phụ nữ, đặc biệt còn là mỹ nhân tuyệt sắc, thế nhưng lại luôn trong tình trạng ế. Các anh trai muốn lấy vợ nước ngoài phải đến ngay ngôi làng này. Không giống như những nơi khác, ngôi làng này sau khi thành lập đã đưa chế độ nữ quyền lên đầu, điều đi ngược lại với xã hội ngày xưa. Cũng từ đó mà ngôi làng thiếu vắng đi bóng dáng của những người đàn ông. Nhiều phụ nữ kể từ khi sinh ra, lớn lên và già đi cũng chưa một lần biết đến cảm giác yêu đương với đàn ông. Do tình thế, âm thịnh, dương suy trong thời gian dài, nhiều người phụ nữ thậm chí đã đang tìm đối tượng cho mình. Có bạn nam nào đăng ký đến đây không? Comment ngay xuống bên dưới nhé! 14. Đảo Queimada Grande. Mặc dù Brazil có rất nhiều điểm du lịch nổi tiếng, thế nhưng bạn đừng bao giờ đặt chân đến hòn đảo này. Nếu không thì ông bà cũng chẳng gánh nổi đâu. Hòn đảo Queimada Grande tại Brazil được mệnh danh là hòn đảo nguy hiểm bậc nhất thế giới. Đây là nơi sinh sống duy nhất của rắn hổ lục đầu vàng, loài rắn độc nhất trên trái đất. Những người bị rắn cắn nếu không được chữa trị kịp thời thì chỉ có thể về gặp ông bà. Sơ thì cứ mỗi mét vuông đảo thì có đến 5 con rắn trú ngụ. Đủ để bạn thấy quân số của chúng đông đến nhường nào. Chưa kể, đảo rắn còn có hơn 400.000 loài rắn cực độc khác. Hiện tại, chính quyền và hải quân Brazil cũng đã lập biển cấm, không cho ai được tới đảo, dù hòn đảo có nhiều tiềm năng du lịch to lớn. (13) Băng đảng khét tiếng. Bên cạnh du lịch, Brazil còn nổi tiếng với 1.000 khu ổ chuột, hay còn gọi là các favela theo tiếng địa phương. Do không được chính phủ kiểm soát, các địa điểm này được mệnh danh là thiên đường của tội phạm, ma túy và các băng đảng khét tiếng. Việc xảy ra những vụ đâm chém, nổ súng trong khu vực này là chuyện rất đổi bình thường. Trẻ em nơi đây thậm chí làm quen với súng đạn nhiều hơn là sách vở. Ngay cả cảnh sát cũng rất hạn chế ra vào khu vực này. Các băng đảng còn nguy hiểm đến mức họ sẵn sàng chi số tiền lớn để thưởng cho ai có thể xử lý được cảnh sát. Mỗi khi có sự kiện lớn như World Cup, Olympic, chính phủ thường thỏa hiệp với các băng đảng về việc ngừng bắn. Do sự nguy hiểm tiềm tàng mà rất ít du khách ghé thăm nơi này. Và bạn cũng đừng dại dột đến nếu không muốn ăn kẹo đồng nhé. 12. Trang Anaconda. Cách đây vài năm, báo chí Brazil từng xôn xao khi tìm thấy ông tổ của loài trang tại một công trình đập nước. Con trang có chiều dài lên đến gần 10 mét và nặng nửa tấn. Theo nhận định của các nhà nghiên cứu, rất có thể sinh vật khổng lồ này là loài trang Anaconda, một trong những loài sinh vật đáng sợ trên trái đất. Với một phần lãnh thổ thuộc Amazon, người dân Brazil ở các lưu vực sông rất dễ bắt gặp những con trang Anaconda lớn, đang bơi hay săn mồi lớn dưới đầm lầy. Tuy không có nọc độc như rắn, nhưng chúng có sức mạnh khủng khiếp. Khi siết mồi, chúng có thể làm tan nát bộ xương của những con trâu rừng. Con mồi ưa thích của chúng là cá sấu Nam Mỹ, các loài rắn khác, dê và thậm chí cả báo Nam Mỹ. 11. Cầu rừng. Bạn nghĩ ai sẽ là người đi qua cây cầu này? Đó là những chú khỉ sư tử vàng tamarin này đây. Chúng là một giống khỉ nhỏ sở hữu chiếc bờm đặc trưng, được chọn là biểu tượng quốc gia của Brazil. Tuy nhiên, đợt bùng phát bệnh sốt da vàng vào năm 2018 đã đưa loài này trở lại bờ vực tuyệt chủng. Do đó mà cây cầu rừng đã xuất hiện, nó bắt qua một con đường cao tốc, giúp những con khỉ lưu thông qua một khu vực rừng rộng lớn hơn để phát triển. Phía trên cầu được trồng các loại cây, thực vật nhằm tạo ra một hành lang tự nhiên thu hút loài linh trưởng. Ngoài cầu rừng ra, tại một nơi sâu thẳm trong cánh rừng tại Brazil, người ta tìm thấy một cây cầu kỳ lạ. Không chắc nó được xây nên với mục đích gì. Bạn nghĩ thế nào? Comment cho mọi người biết nhé! 10. Virus Zika. Theo các nhà nghiên cứu, hầu hết muỗi tại Brazil đều mang chủng virus Zika. Với người nhiễm loại virus này, nếu nhẹ, họ sẽ có các triệu chứng sốt lâm sàng.
Tuy nhiên, nếu trở nặng, người bệnh sẽ gặp tình trạng viêm não, rối loạn thần kinh. Đặc biệt với những người phụ nữ mang thai, việc bị muỗi chích sẽ ảnh hưởng rất lớn tới đứa trẻ trong bụng. Nghiêm trọng nhất là gây nên hội chứng teo đầu ở trẻ. Đáng ngại là hiện nay trên thế giới vẫn chưa có vaccine phòng bệnh, cũng như các loại thuốc điều trị đặc hiệu. Do đó các mẹ bầu khi đến đây nên trang bị vũ khí chống muỗi, chứ nếu lỡ bị chích thì toang đấy. Đặc biệt, virus Zika còn có thể lây qua đường tình dục. Do đó nếu đi vào vùng có nguy cơ bị virus Zika, hãy bảo vệ bằng những biện pháp tốt nhất nhé. 9. Cuộc thi Miss Bum Bum. Ở Brazil, phụ nữ rất ưa chuộng phong cách đùi đẩy đà, mông căng tròn hơn là thân hình mảnh mai. Đây là quốc gia nổi tiếng với nhiều mỹ nhân xinh đẹp dáng chuẩn với kích thước 3 khủng. Đặc biệt, Brazil là nước có nhiều cuộc thi liên quan đến vòng 3 nhất thế giới. Để chiến thắng, vòng mông của các cô nàng còn phải đảm bảo được các yếu tố đưa ra. Các cuộc thi này không quan tâm nhiều đến ngoại hình hay vóc dáng. Cái họ quan tâm chính là vòng 3 của các cô nàng tham dự. Cuộc thi Hoa hậu vòng 3 Miss Bum Bum, tổ chức thường niên, được xem là cuộc thi sắc vọng đình đám nhất Brazil. Và tất nhiên không lạ gì khi các cô nàng đất nước này luôn lấy kim siêu vòng 3 để làm hình tượng phấn đấu. 8. OK. Ký hiệu OK thường được biểu hiện là sự đồng ý, đồng tình. Đôi khi với những tâm hồn đen tối, nó còn có nghĩa là thế này. Tuy nhiên, nếu bạn làm điều này ở Brazil thì hãy cẩn thận, nếu không sẽ bị người dân kỳ thị đấy. Tại xứ sở Samba, ký hiệu OK được ví như một cử chỉ thô tục, bởi lẽ bạn sẽ không nghĩ được rằng nó có cùng ý nghĩa với ký hiệu này. Khi Tổng thống Hoa Kỳ Richard Nixon đến Brazil, như một thói quen, ông đã đưa ra cử chỉ này trước đám đông. Đương nhiên nhận lại đó là những tiếng hô phẫn nộ của người địa phương. Do đó, để tránh những hiểu lầm, hãy tìm hiểu thật kỹ về văn hóa của đất nước mà bạn sắp đến. Còn nếu bạn đang thắc mắc người Brazil bày tỏ sự đồng ý thế nào, thì họ sử dụng ngón cái, ký hiệu thumb up để biểu hiện nhé. 7. Núi Roraima. Nếu bạn đã từng xem bộ phim hoạt hình Up từ nhà Disney, hẳn bạn sẽ rất ấn tượng với một ngọn núi nằm sừng sững như một hòn đảo thiên đường. Đó chính là ngọn núi Roraima kỳ ảo nằm tại Venezuela. Điều khiến nó đặc biệt hơn cả là ngọn đỉnh núi bằng phẳng, vách núi dựng đứng như được mẹ thiên nhiên điêu khắc. Vào những ngày nhiều mây, thảm thực vật phía trên đỉnh núi sẽ khiến nó trông như một hòn đảo trên trời trong nhiều câu chuyện cổ xưa. Bên cạnh đó, người ta phát hiện ngọn núi này có nền địa chất lâu đời nhất thế giới, khoảng 2 tỷ năm về trước. Do đó, ngoài cái tên Roraima, ngọn núi này còn có tên là Tepui, theo tiếng địa phương là ngôi nhà của các vị thần, là thiên đường nơi hạ giới. Bên cạnh đó, núi Roraima còn có ngọn thác Angel Fall tự nhiên cao nhất, được UNESCO công nhận là di sản thế giới. Nếu có dịp, hãy đến ghé thăm nơi này. 6. Bóng đá. Brazil từ trước đến nay luôn được mệnh danh là đất nước của bóng đá. Nếu ai từng đặt chân đến Brazil một lần, sẽ thấy người dân nước này cuồng chơi bóng tròn đến mức nào. Họ ăn cùng bóng, ngủ cùng bóng và đá bóng ở khắp mọi nơi. Trong khi những quốc gia khác chỉ có vài chục đội tuyển bóng đá, thì ở đất nước này con số lại đến vài trăm. Đây cũng là cái nôi đào tạo ra những chân sút vàng danh thế giới như Pelé, Neymar. Người Brazil luôn quan niệm rằng bóng đá như một tôn giáo, và tôn giáo thì đương nhiên bất khả xâm phạm. Họ sẵn sàng ghi lại dấu ấn mỗi khi đội nhà chiến thắng, như xăm các cột mốc chẳng hạn. Hay nhiều người còn sơn cả những vật dụng trong nhà thành màu của đội bóng yêu thích. Đặc biệt, nhiều cách mừng của họ có lẽ đôi khi sẽ khiến bạn khiếp vía. Khi một đội bóng chiến thắng, các cổ động viên quá khích sẵn sàng lôi súng ra và làm vài màn chúc mừng. 5. Không khoe của ở Brazil. Như đầu video đã nói, Brazil là một đất nước có rất nhiều khu ổ chuột và các băng đảng khét tiếng. Do đó trộm cắp là một vấn đề rất nan giải của đất nước này. Nhìn thì rất thân thiện, nhưng đội quân móc túi thì luôn tồn tại rất nhiều ở các thành phố Brazil. Nếu bạn đi du lịch và thể hiện mình là một người có điều kiện, cầm trên tay món đồ hàng hiệu hay xách tiền dày cộm, không lâu đâu, bạn sẽ không còn cái nịt để mà về nhà luôn đấy. Lời khuyên của chính quyền là hãy cất giữ những món đồ giá trị tại khách sạn của mình, đừng tỏ ra hào phóng, hạn chế khoe ra những món đồ đắt giá như trang sức, dây chuyền, bông tai để tránh gặp những tình huống không đáng có. 4. Mang theo kem đánh răng mọi lúc mọi nơi. Bạn đã bao giờ mang bàn chải và kem đánh răng ra quán cà phê để dùng hay chưa? Comment cho mọi người biết nhé! Tại Brazil, người dân thường có thói quen đánh răng sau mỗi bữa ăn. Tới đây thì chắc các bạn cũng không nghĩ là lạ đúng không?
Tuy nhiên, bữa ăn ở đây bao gồm cả ăn vặt hay uống cà phê. Cứ sau một bữa là họ lại đánh răng. Để tiện lợi cho việc này, hầu như người Brazil nào cũng luôn có một bộ bàn chải cá nhân bên mình. Thêm vào đó, họ còn có thói quen rửa tay trước và sau khi vào nhà vệ sinh. Và mong muốn khách du lịch cũng sẽ hành động giống người bản địa. Một điều khá là điên rồ nhỉ? 3. Rừng Amazon. Khu rừng rậm Amazon rộng lớn là một phần của Brazil, nơi có những cánh rừng già có phần u ám cùng với bầu không khí quanh năm ẩm ướt. Đồng thời là khu rừng rậm lớn nhất, ẩn chứa nhiều điều đáng sợ và kinh dị nhất trên thế giới. Nơi đây là địa bàn sinh sống của nhiều loài vật, chỉ nghe đến tên thôi cũng thấy khiếp sợ, như trang anaconda khổng lồ, cá ma cà rồng Cadiru, cá piranha ăn thịt người hay kiến zombie. Các nhà khoa học còn tìm thấy một loài lươn phóng điện mạnh nhất tại Amazon. Sức mạnh khủng khiếp của nó có thể khiến một con cá sấu giật cứng người chỉ trong vài giây. Đặc biệt, nơi đây còn có loài kiến đầu đạn, với cú cánh đầu đớn bậc nhất trong thế giới động vật. Đặc biệt, cú cánh của nó còn truyền vào cơ thể một chất độc gây ảo giác. Nếu không chữa trị kịp thời, các vết cánh sẽ bị hoại tử dẫn đến mất chi hoặc tử vong. Tuy nhiên điều này lại là một thử thách với nhiều thanh niên trong các bộ lạc Amazon. Người vượt qua được những vết cánh này sẽ được xem như là một người trưởng thành. Nếu là bạn có dám thử không? Comment cho mọi người biết nhé! 2. Giờ dây thun. Có lẽ Brazil không giống với nhiều nước khác, nhưng lại giống Việt Nam ở khoảng giờ dây thun. Nếu một cuộc hẹn tại Brazil lúc 8 giờ và bạn đến đó trước 9 giờ, có lẽ bạn sẽ nhận được những ánh mắt khinh miệt từ mọi người đấy. Tại Brazil, giờ dây thun từ lâu đã trở thành một văn hóa ứng xử trong xã hội. Lý do được đưa ra bởi tình trạng ùn tắc giao thông thường xuyên xảy ra, hoặc đơn giản là bởi vì thói quen đứng lại buôn dưa lê cùng bà hàng xóm giữa đường. Họ dường như chẳng mấy quan tâm đến việc đúng giờ. Nếu bạn gọi cho một người bạn Brazil và nghe anh ta bảo đang đến, thì có lẽ anh ta sẽ xuất hiện trong 5 phút, 10 phút, 30 phút hay thậm chí là 1 đến 2 tiếng sau. Nghe như kiểu lời của mấy đứa bạn thân ấy nhỉ? 1. Nhà tắm. Tại Brazil, họ sẽ chẳng mất công để gắn với những bình điều chỉnh nóng lạnh trong nhà tắm. Bởi lẽ, nó đã được tích hợp trong cả vòi sen rồi. Với sản phẩm này, một thiết bị chuyển đổi được lắp trên đầu vòi hoa sen và cắm vào nguồn điện. Nhiệt từ cục lõi tỏa ra sẽ làm nóng liên tục phần nước phía dưới. Tuy nhiên, nó có vẻ khá đáng sợ. Chúng ta đều biết nước là một chất dẫn điện rất tốt. Nếu lỡ điện bên trên bị rò rỉ, há chẳng phải chúng ta sẽ vừa tắm vừa cười như thằng điên hay sao? Điều điên rồ nào của Brazil khiến bạn kinh ngạc nhất? Comment xuống chia sẻ bên dưới nhé! Hãy like và subscribe để đón xem nhiều video thú vị hơn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn!